Trời ơi, cậu chủ. Xin lỗi nha. Sao bất cẩn quá vậy? Đi đứng gì kỳ vậy? Xem nữa cô giết tôi rồi. Xem giết cậu hả? Cậu có nói quá lên không vậy? Thôi được rồi, xin lỗi nha. Buổi sáng cậu chủ. Tôi về đây. Xin lỗi cậu nha. Cậu chủ à? Nhanh lên. Tôi vô liền. Đó đó, thấy chưa? Không phải tại tôi đâu nha. Do có hậu đậu mà ra thôi. Giờ thì cô mau lau dọn đi. Sợ quá. Cậu đang làm gì đây vậy? Cậu chủ ơi, cậu mau dậy đi, tới giờ ăn sáng rồi. Đó là chi chay? Hả? Hay giữ lòng cho nhau trước. Mấy cậu đó lấy ở đâu ra vậy? Thì internet. Anh đã tìm hiểu rồi. Còn quan hệ của chúng ta là gì rồi? Quan hệ gì? DCD. DCD. Viết tắt của câu đôi chưa thành đôi. Sớm quá đi. Được rồi. Giữa anh và cậu ta ai đẹp trai hơn? Trời đất ơi. Chi chay, bộ câu hỏi của anh khó trả lời lắm hay sao hả? Anh và cậu ta ai đẹp trai hơn? Hay muốn anh nhắn tin cho em? Nội dung là: A. Cha Queen. B. Cậu chủ. C. Kẹo gấu nè. Hay D. Tất cả những câu trên. Cha Quyên giận rồi. Em thấy không Chi Chay, cho dù vũ trụ có lớn tới cỡ nào đi nữa thì nó cũng sẽ đưa chúng ta tới với nhau. Thật sự rất lãng mạn luôn á. Cũng lãng mạn lắm. Khoan đã, Cha Queen, ông không cần cởi hết đâu, chỉ cần nửa thân người là được rồi. Cậu không sao đó chứ? Đương nhiên là anh muốn rồi. Vậy thì việc anh diện đồ sẽ không hề vô ích, vì em sẽ nhìn thấy anh. Vậy thì cậu nhớ phải ăn mặc cho đẹp đó nghe chưa. Nhưng mà em nhớ đừng nhìn anh nhiều quá nha, vì sẽ bị anh hút hồn đó. Chị Trang. Xem chút nữa là anh đã hôn em được rồi. Coi này nha. Được 5 giây luôn. Bây giờ trời. Anh không muốn có một đứa con thôi đâu, mà phải thật là nhiều con mới được đó. Vậy thì chúc vợ tương lai của anh may mắn nha. Vậy chúc em gặp may mắn nha.
Phải xin đủ để cho anh làm một đội bóng rổ luôn đó. Đứa nào mà không nghe lời, anh sẽ búng vô lỗ mũi của nó. Ê, đừng có nghĩ tới việc búng mũi con em nghe chưa. Em thôi đi Chi Chây. Anh đang trải lòng mình ra với em, vậy mà em còn lợi dụng anh được hả? Trời ơi, anh tưởng mình là ai? Em đang đồng cảm với anh thôi mà. Ê, thôi anh tự lo đi, em không quan tâm nữa đâu. Tawa-tawa na makamawala ka sa akin. Tawa-tawa kasi mahal kita. Sorry. Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are bright. Every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trust in love to faith, finding out too late that they've lost it. Never letting go, they will never know. To be.